Ok, chào mừng anh em quay lại với kênh Gia Gaming của mình nhá. Thì hôm nay game cũng đã ra event mới và chúng ta lại tiếp tục gọi là chờ đón cái đồ chơi thần khí và cánh mới anh em ạ. Đấy. Thì hôm nay mình sẽ quay test cái đồ chơi này ở trong league của dây đen nhá anh em nhá. Ok. Thì event này dây đen đã quay cái thần khí này hết tầm 700 lượt anh em ạ. Đấy, tầm 700 lượt là dây đen đã ra rồi. Đấy, ok chưa? Nói chung là cũng cơ bản thôi. Đây thì cùng xem là cái thần khí này nó sẽ như thế nào đây. Đầu tiên về phần gọi là ngoại hình thì thấy là nó chỉ là một thanh kiếm thôi, trông nó còn chưa đủ rực rỡ cho lắm nhỉ. Để mình bấm xem thử cái hiệu ứng đòn đánh của nó nhé anh em nhé. Đây, hiệu ứng đòn đánh và kỹ năng nó cũng không được gọi là có cái gì nó quá là đặc biệt anh em ạ. Trông nó cũng bình thường ấy. Đấy, ok chưa? Đấy, thi thoảng có cái kỹ năng đấy chắc là hiệu ứng kỹ năng của nó rồi. Thì ok, bây giờ xem cái hiệu ứng kỹ năng của nó là gì đây. Đầu tiên là anh em sẽ nhận bỏ qua bạo kích và bỏ qua phản kích tăng 12%. Cái này thì mình nghĩ là khi anh em bấm sử dụng cái thì nó sẽ tăng lên luôn nhá. Để mình thử xem nào. Bỏ qua phản kích đang là 54% đúng không? Đeo vào này. Bỏ qua phản kích 66%. Ok chưa? Đấy, bỏ qua bạo kích đây. Thì nó đã gọi là nhảy lên 12% luôn. Đấy, không phải là vào trận nó mới tính toán này kia nhá. Nó cộng cho anh em bên ngoài luôn. Đấy. Tiếp đến, cứ cách 11 giây sẽ gây cho kẻ địch 4000% sát thương kỹ năng. Đấy. 800% các thể loại sát thương. Đấy. Và cái này nó chỉ là có thể bạo kích thôi nhá anh em nhá. Nó không phải là chắc chắn bạo kích như cái súng gấu anh em ạ. Đấy. Đây, đồng thời khiến giảm sát thương kỹ năng, giảm sát thương đánh thường, giảm sát thương các thể loại là của mục tiêu là giảm đi 24%. Không thể bị thanh tẩy, duy trì có 6 giây thôi. Nghĩa là cách 11 giây thì sẽ gọi là múa may quay cuồng như thế này thì sẽ có khoảng 5 giây. 5 giây là địch là cũng không bị gì à. Nói chung là đọc qua thì mình thấy là nó cũng bình thường ấy. Bởi vì cái chỉ số bỏ qua bạo kích và bỏ qua phản kích này nó cũng không quá nhiều. Đấy. Nó cũng chỉ tương đương một cái dòng ở trên tầng 3 của thông thần thôi nhưng mà nghĩa là nó cũng không quá nhiều ấy. Đấy. Bây giờ thì cũng không nhất thiết là phải bỏ qua phản kích này kia quá cao nữa rồi. Ok, thì đây chính là hiệu ứng của cái thần khí này. Thì mình sẽ test nhá anh em nhá. Đây, set thì mình sẽ chuẩn bị một set gọi là cơ bản như này. Và tạm thời để so sánh với súng gấu trước đi. Đấy. Thôi đeo cái này trước xong rồi tí đeo lại súng gấu sau nhá anh em nhá. Đấy, đeo lại cái này trước đi. Ok chưa? Thì đợt này thì em cai lại không có trên danh huyền thoại do là hôm trước là quên đánh danh, thế là rớt xuống bách luyện rồi anh em ạ. Đấy. Thế nên là hôm nay là mình sẽ test với Pikachu nhá anh em nhá. Đây. Ok. Thì Pikachu thì đang để một set gọi là đam rồi. Một set đánh nhau với cung nhưng mà sát thương bạo kích tận 12.000 à. Ok, không sao, test tạm cái thần khí này trước nhá. Đấy. Để xem là như thế nào đây. Hiệu ứng của nó sẽ như thế nào. Đấy, đầu tiên là cắm cái kiếm vào đầu mục tiêu này, khiến giảm sát thương các thể loại của mục tiêu gọi là giảm đi 24% này. Đấy, gây sát thương túm la túm lum gì đấy. Nói chung là nó không có bạo kích thì anh em nó cũng không có gây sát thương phần trăm máu và nó cũng không có gây sát thương xong rồi hồi phục này kia cái gì đấy cả, nên là mình nghĩ là cái này là một cái gọi là hơi yếu nhá anh em nhé. Ok, 0048 thì Pikachu thì đã ra đi. Tiếp đến trận tiếp theo. Ok, vẫn là 0050 thì Pikachu đã ra đi nhá anh em nhé. Ok, bây giờ thì mình sẽ thử thay súng gấu vào để xem là cái sức mạnh của hai cái này xem là nó khác nhau như thế nào nhá anh em nhé. Ok, đã đeo. Đấy, bây giờ sẽ đánh lại với Pikachu này.
Test nói chung là cơ bản này thôi. Đấy, bây giờ thì cứ phải so với cái thần khí đang meta nhất hiện tại đang anh em ơi. Đấy. Ok, cái này thì nó mạnh hơn rất nhiều rồi. Dư tận 26 giây cơ mà. Đấy. Trận nữa nhá anh em nhá. Cái này thì anh em có thể thấy là cái sát thương của nó chắc chắn bạo kích này. Nó không cần liên quan đến tỷ lệ bạo kích của anh em này. Thứ hai là nó đánh thẳng vào phần trăm máu luôn anh em ạ. Đấy, mà số phần trăm máu đấy không phải là bé nhá. 16% đối với 1 sao và 20% đối với 5 sao. Nghĩa là một con số nói chung là sốc sát thương khá là lớn anh em ạ. Và đấy là sốc theo máu tối đa của kẻ địch chứ không phải là phần trăm máu hiện tại anh em ơi. Đấy. Cứ đến cái viên đạn tầm 1 phút 16 thì là Pikachu đã ra đi rồi. Ok chưa? Đấy, nói chung là không thể so sánh với súng gấu được. Anh em gọi là thích chơi siêu tầm thì anh em lấy thôi. Đấy, hoặc là thích bỏ qua phản gì đấy thêm một chút thì anh em lấy thôi. Hoặc là những anh em mà chưa có súng gấu thì cũng có thể lấy chơi tạm. Đấy, cái này thì rất khó để vận hành bởi vì nếu mà không có sát thương bạo kích ấy, thì nó không được bao nhiêu sát thương. Đấy anh em ạ. Thứ hai là nó lại còn cái dòng thứ hai nó cũng khá là cùi, nó chỉ giảm sát thương của mục tiêu đi thôi. Đấy, cái này thì mình không đánh giá cao nhé anh em nhé. Giảm sát thương thì nhiều khi nó cũng không có ý nghĩa gì lắm nhé. Ok chưa? Nhiều khi cho giảm tốc độ hồi phục năng lượng hoặc là giảm hồi phục của mục tiêu mình nghĩ là nó còn ok hơn. Đấy, chứ còn giảm sát thương thì nhiều khi là nó không ăn thua anh em ạ. Đấy, ok, đấy là về mặt cái thần khí này. Tiếp đến là về cái cánh. Đây, cho anh em xem cái cánh nhá. Cánh này thì là một nồi lẩu anh em ơi. Đấy, quản gia món ngon. Dây đen thì quay 700 lượt được 3 cái cánh. Khá là hên. Ok. Đây, cứ cách 11 giây giúp bản thân và nhân vật đồng đội hồi phục 10% HP tối đa. Đồng thời tấn công, phòng thủ, tốc độ đánh đồng hành, tốc độ hồi phục năng lượng tăng 10%, duy trì 5 giây. Đấy. Sau khi bắt đầu chiến đấu thi triển ngay một lần. Ok. Đấy, nhìn qua thì nó ngắn gọn như này, nó dễ hiểu nhưng mà mình thấy là nó cũng ổn áp chất lượng. Đấy. Cứ cách 11 giây nhá anh em nhá. Đấy, nhân vật được tăng các cái chỉ số này đều rất ngon luôn này, từ tấn công này, phòng thủ này. Đấy, xong rồi cả tốc đánh, tốc độ hồi phục năng lượng này. Nhưng mà tăng 10% thì nó vẫn hơi ít, nhưng mà cũng không sao cả anh em ơi. Và còn được hồi phục 10% HP tối đa nhé anh em nhé, chứ không phải là hồi phục theo 10% HP đã mất. Đấy, những cái dòng này nó sẽ là khác nhau. Đấy, ok chưa? Thì mình sẽ test cái này để thủ anh em nhé. Đấy, kết công thì nó cũng không khác gì lắm nhưng mà mình sẽ test để thủ ấy. Ok, thì bây giờ thì sẽ thay đổi một chút nhá, tháo thần khí ra luôn đi. Đây, và mình sẽ đeo kỹ năng thủ vào nhá. Cứ đeo tạm 2 quả dưa nhá. Ok, đồng hành thì cũng không cần thay gì lắm. Đấy, như thế này mình sẽ test lại với Pikachu trước. Đấy, nhưng mà đầu tiên thì mình sẽ dùng cái cánh gấu 5 sao này trước để anh em có thể gọi là tham chiếu so sánh nhá. Đấy, mặc dù là 5 sao thì nó sẽ khỏe hơn 1 sao, nhưng mà tí xem có cái cánh nào hợp nữa thì mình sẽ test tiếp nhá. Đây, so tài. Ok, làm thêm một trận nữa nhá. Ok, tầm 1 phút thì dây đen đã ra đi. Đấy, bây giờ thì mình sẽ đeo cái cánh này vào. Đây, xem là cái lượng hồi phục của nó có rõ rệt gì không. Nhưng mà lượng hồi phục thì khả năng là sẽ bị giảm đi bởi các cái hiệu ứng giảm hồi máu các kiểu này kia thì mình nghĩ là cũng không nhiều ấy. Đấy. Ok. Đây, đeo cái lồi lẩu sau lưng nói chung là chất lượng luôn. Đấy, thi thoảng hình như là người gọi là sáng rực lên luôn đấy chứ.
Đấy anh em ạ, thi thoảng nó có một cái hiệu ứng gọi là hình như nó chạy từ dưới thân lên đầu thân đấy anh em ơi. Cái gì mang cả lối lẩu ra ngoài này. Ok, nghe có vẻ như là trụ được gọi là hơn một nhịp của thần khí gấu nữa. Để mình xem lại trận này nữa nhá. Đấy, thêm một trận nữa đi. Đấy, anh em thấy nó mang nồi lẩu ra ngoài không? Mang nồi lẩu ra ngoài luôn nhá. Đấy, ok, 1 phút 13. Nói chung là để mà so sánh thì cũng hơi khó, bởi vì là đều là ngã ngựa vào cái phút đấy rồi anh em ơi. Đấy. Nếu mà gọi là test với cái lượng đam gọi là giả dích của em cai thì có thể sẽ nhìn rõ hơn, nhưng mà đam của súng gấu thì thường là nó sốc phát cuối rồi thì đa số là vào cái thời gian đấy thôi anh em ạ. Nhưng mà nói chung là nhìn là có thể thấy là đây là một cái cánh thủ được, đấy, cũng công được luôn, tăng tốc độ đánh đồng hành này kia. Nói chung là khá là kiểu cả thủ cả công ấy anh em. Đấy, đây còn cái hiệu ứng của nó thì anh em có thể xem trong này. Đấy, mang một cái lồi lẩu ra ngoài. Đấy, đây nó chỉ hiện cái lồi lẩu ra ngoài thôi, còn bản thân thì như là đấy, nó có một cái đường chạy từ dưới chân lên đấy anh em ạ. Đấy. Ok, thì bây giờ mình cũng sẽ thử test lại một cái combo gọi là thần khí và cái cánh của event này. Đấy, đổi lại đồ đam một chút nhá. Đây. Đây, sẽ đeo cái thần khí này vào. Đấy. Ban nãy thì cầm gấu trúc thì là dây đen thì cũng thắng, nhưng mà cũng đã gọi là suýt thua. Đấy. Cầm cái cánh gấu trúc ấy nhá. Đấy, bây giờ thì đổi từ cái cánh gấu trúc sang cái cánh lẩu này, thì để xem là đi cùng với cái thần khí của nó liệu có thắng được Pikachu nữa không. Ok, đấy, anh em có thể thấy là đã yếu hơn rõ khi quay trở lại cái trạng thái gọi là đam. Đấy, nếu mà anh em gọi là đi cái cặp này với nhau. Đấy, còn so cái thần khí này và đi cùng gấu trúc thì nó ban nãy thì vẫn chiến thắng Pikachu như anh em đã thấy ở lúc đầu ấy, còn bây giờ thì lại thua. Đấy. Ok, đấy, kết quả thì nó đã rõ ràng như thế rồi nhá anh em nhá. Thì ok, tóm lại thì cái event này thì mình chỉ thấy là cái cánh thì nó dùng vẫn ổn áp tạm được, còn cái thần khí thì mình thấy là nó hơi cùi so với những anh em mà có súng gấu nhá anh em nhá. Thế nên là anh em nào mà muốn lấy thì anh em có thể cân nhắc. Ok chưa? Ok, video của mình đến đây là kết thúc nhá anh em nhá. Anh em thấy hay như để lại cho mình một like, một subscribe nhá. Cảm ơn anh em đã xem.